Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, người của Thiên Kiếm Thánh Địa đã tìm tới huyệt động nơi mà Từ Dương và Linh Dao đang hồi sinh cho Bạch Liên Tuyết. Bởi vì đang trong thời khắc mấu chốt, Từ Dương tuyệt không thể xảy ra sai sót nào, cho nên Linh Dao đã đứng ra làm hộ pháp cho hắn. Tuy vậy, cô nàng này vừa trải qua quá trình thiêu đốt mệnh nguyên, thể trạng vẫn chưa thể hồi phục hoàn toàn, cho nên nàng vẫn không phải là đối thủ của đám người này. Mặc dù đã rơi vào đường cùng, nhưng Linh Dao tuyệt không có nửa phần ý định muốn từ bỏ. Những người kia thấy nàng đã phản bội, liền muốn nàng giao lại toàn bộ võ công mà Thánh Địa đã dạy cho nàng. Đến lúc này thì Linh Dao đã thực sự tin hoàn toàn vào lời nói của Từ Dương lúc trước. Thiên Kiếm Thánh Địa cuối cùng cũng lòi ra bộ mặt thật. Ngay sau đó, cô nàng này tự mình hủy đi toàn bộ công pháp tu luyện trong suốt mười mấy năm qua, những tưởng làm như vậy đám người kia sẽ bỏ qua, nhưng nàng đã lầm. Lần này, bọn chúng đến là nhằm vào Từ Dương, ngay sau đó kiếm khí trong tay lần nữa phát động, hai tinh kia lập tức lao tới phía Từ Dương. Hành động này khiến Linh Dao càng thêm khinh thường bọn họ, thủ đoạn hèn hạ như vậy cũng dám tự xưng là người của Thánh Địa hay sao? Mặc dù đã mất hết võ công, nhưng đúng lúc này đây, cô vẫn lao ra chắn trước mặt Từ Dương, dùng hết sinh lực còn lại bảo vệ hắn. Thế nhưng nàng có thể đỡ được một đòn bằng cả sinh mệnh thì còn có sức để đỡ được đòn thứ hai hay sao? Kiếm ý đem theo sức mạnh hủy diệt đã tới trước mặt nàng. Ngay tại thời điểm ngàn cân treo sợi tóc này, một đạo thanh âm quen thuộc tràn vào tai Linh Dao. Rõ ràng là Từ Dương mạo hiểm tàu hỏa nhập ma hình thân câu diệt, mạnh mẽ tách ra một đạo tâm, đánh vào trong đầu Linh Dao, đem công pháp của Thiên Kiếm hoàn chỉnh đưa vào trong linh hồn của nàng. Linh Dao vốn có nổi danh là kiếm si, cơ hội chỉ là nghe một lần liền hiểu được 7-8 phần kiếm ý, bởi vậy rất nhanh nàng liền đụng thủ. Kiếm quang xanh biếc vô cùng cường đại gào thét mà lên, dường như trong nháy mắt này, tất cả kiếm khí trong huyệt động đều giống như tìm được điểm tập kết, cùng hướng về phía kiếm phong đang rung bần bật trong tay nàng. Đám nhân vật kiệt xuất của Thánh Địa muốn hạ sát thủ với Linh Dao lúc này hoàn toàn bối rối, kiếm ý mà nàng vừa đánh ra thật sự khiến bọn họ phải run rẩy. Chính vì thế, hai tên kia dốc hết toàn lực, điều động kiếm khí ngưng tụ vào trong pháp trận, hợp lực chém về phía Linh Dao, là người sống hay ta vong, tất cả đều ở trong một kích này. Linh Dao cũng kiệt lực phát ra một kích mạnh nhất, một kiếm mà Thiên Kiếm ban cho nàng đã vượt khỏi lực lượng của kiếm cảnh thế tục. Nơi kiếm ý đi qua, phàm là kiếm thủ đụng phải kiếm khí của Linh Dao đều bị suy yếu trên phạm vi lớn. Một kiếm tuyệt diệt rõ ràng là đạt tới nguyên thần cảnh, lại dễ dàng bị kiếm uy của nàng nghiền nát. Kiếm ý bậc này e là ngay cả trưởng lão của Thiên Kiếm Thánh Địa cũng không thể đạt tới. Nhiệt tinh kia hoàn toàn bị một kích này đánh bay, hiển nhiên là mất đi năng lực chiến đấu, mà Linh Dao vì tiêu hao quá nhiều sức lực cho nên lúc này đứng cũng không vững. Từ Dương vẫn ngồi im như cũ, nhưng ánh mắt có thêm vài phần tán dương nữ nhân trước mắt, không chỉ ý chí kiên định mà khả năng lĩnh ngộ của nàng cũng hoàn toàn xuất sắc. Đúng lúc này, tia sáng rực rỡ kia rốt cuộc cũng sinh ra cộng hưởng cùng bản mệnh liên hoa, trên thân thể hoàn mỹ của Bạch Liên Tuyết, đôi mắt vốn đang nhắm chặt chậm rãi mở ra. Chỉ là trong đôi mắt huynh thế kia không hề có lẫn một chút hào quang nào, theo tia sáng rực rỡ từ đôi mắt kia dung nhập vào trong thân thể gần như hoàn mỹ này, thuật phục sinh nghịch thiên tuyên bố kết thúc. Sắc mặt Từ Dương có chút tái nhợt, cường đại như hắn, nhưng khi thi triển thuật pháp nghịch thiên bậc này, thân lực bị tiêu hao cũng là thứ người khác không cách nào tưởng tượng được. Phong ấn cũng không lập tức biến mất, sau khi hoàn thành thuật pháp này, Từ Dương mặc cho nàng cứ như vậy đi vào giấc ngủ, cơ năng của các bộ phận trong thân thể từng chút một hồi phục. Nhưng rốt cuộc là đến khi nào nàng mới có thể chân chính tỉnh lại, chính bản thân Từ Dương cũng không nắm chắc. Dù sao linh hồn Bạch Liên Tuyết cũng đã ngủ say ở trong tâm hải lam tâm vạn năm, há có thể dễ dàng như vậy là có thể hoàn mỹ hồi sinh. Đúng lúc này, Lạc trưởng lão của Thiên Kiếm Thánh Địa từ phía sau tảng đá đi ra, theo như những gì hắn quan sát từ đầu đến giờ thì hiện tại Từ Dương hoàn toàn không có khả năng xuất thủ. Chính vì lẽ đó, gã liền nhân cơ hội Linh Dao suy yếu mà muốn xông lên, nhưng đúng vào lúc này, Từ Dương bất ngờ mở to hai mắt, sắc lạnh nhìn về phía Lạc trưởng lão. Thanh âm uy nghiêm của Từ Dương cũng vang khắp huyệt động, phàm là những kẻ muốn gây tổn thương đến người của ta, tất cả đều phải hình thần câu diệt. Lời vừa dứt, trên tay Từ Dương phóng ra một đạo linh quang kèm theo sát ý kinh khủng. Tên kia ngay cả ý định chống đỡ cũng không có, cứ thế mất mạng. Linh Dao chứng kiến một màn này vô cùng thất kinh, nàng rất tò mò, không biết sức mạnh của Từ Dương tột cùng là đạt đến trình độ nào. Trong lúc hai người chờ Bạch Liên Tuyết tỉnh lại, thì đám người tại Thiên Kiếm Thánh Địa đã thật sự nổi giận. Nhận được tin Lạc trưởng lão và những cao thủ kia bỏ mạng dưới tay Từ Dương, bọn họ sao có thể bình tĩnh được nữa? Có lão bà vô tình, từ tiên lão của Thiên Kiếm Thánh Địa khơi mào, tất cả những người còn lại đều quyết định lập tức tới Thiên Lam Tông đòi mạng. Đến đây thì cũng hết tập 45 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.